Dimanche 18 juin 2022. Bonjour tout le monde. Chủ nhật 18 tháng 6 2022. Xin chào mọi người. Aujourd'hui nous avons étudié le verbe faire. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu cái động từ faire. Từ faire sẽ có thứ nhất là các bạn phải biết chia cho được conjugaison. Phần thứ hai bạn phải biết cách dùng verbe faire, cho nên cách dùng verbe faire, emploi du verbe faire vô tận, giống như những cái ngoại ngữ khác thôi. Verbe faire nhiều cách dùng. Thứ nhất là chúng ta sẽ làm conjugaison trước nhé. Chúng ta sẽ chia động từ trước. Cô đọc một lần hay là hai, các bạn đọc theo và học thuộc lòng thôi. Conjugaison du verbe faire au temps présent. Chia động từ faire thì hiện tại. Je fais, tu fais, tu fais. Je fais và tu fais viết AIS. Il fait viết là AIT. Il fait cả ba ngôi 1, 2, 3 số ít đọc với nhau. Với ngôi nu thì viết hơi khác. Vẫn viết là FAISONS nhưng mà đọc là nous faisons. Nous faisons. Vous faites. Vous faites. Ils font. Ils font. Đọc lại một lần nhé. Je fais, tu fais, il fait, nous faisons, vous faites, ils font. Chúng ta sẽ sang cách dùng. Chúng ta đã biết gì trong những trong 2 tháng đầu tiên rồi. Với động từ faire chúng ta đã dùng cái gì nhỉ? Cấu trúc câu chúng ta hỏi là que faites-vous dans la vie? Bạn làm cái gì ngoài đời? Để hỏi nghề nghiệp. Ta trả lời là je suis pharmacien. Je suis pharmacienne. Cấu trúc này học làm việc. Chúng ta trả lời với động từ être. Ta trở lại cách dùng của động từ faire. Faire thì dùng với lại cái gì? Faire dùng với mạo từ le, la, les, un, une, des. Và những cái mạo từ co như là du, và những cái giới từ khác như là faire du, chúng ta có faire avec, hay là chúng ta có những cái liên động từ, cho nên cách dùng nó rất rộng. Cô sẽ cố gắng khu trú cái thứ nhất là cô sẽ làm cho A1 nhé. Với A1 thì chúng ta phải học cái gì? Chúng ta sẽ học động từ faire và dùng cái mạo từ trước đi. Với mạo từ thì chúng ta có le, la, les trước, mạo từ xác định. Ví dụ faire le ménage, faire le ménage, dọn dẹp nhà cửa. Faire le repassage, ủi đồ. Ví dụ như vậy. Thì chúng ta nói với lại mạo từ la thì ta dùng faire la cuisine, làm bếp. Faire la cuisine. Rửa chén. Faire la vaisselle. Faire la vaisselle. Faire la lessive, giặt đồ. Faire la lessive. 2 chữ S thì anh mình dạng đọc âm sọ.
một chữ S ở giữa hai nguyên âm thì em đọc âm giờ. Tìm ví dụ nữa, tất nhiên là nếu như chúng ta trong quá trình học chúng ta có thêm faire la, faire le gì đó, các bạn tự phải bổ sung. Ví dụ như là faire la queue, có nghĩa là xếp hàng. Thành ngữ là phải học thôi. Faire la queue, xếp hàng. Faire la sieste, ngày lễ, ngày cuối tuần chúng ta không làm việc thì các bạn có thể ngủ trưa. Faire la sieste, ta có thể ngủ nướng buổi sáng. Ngủ nướng buổi sáng thì nói là gì? Faire la grasse matinée. Faire la grasse matinée. Cái la để cô tìm ví dụ với Lê nhé. Faire les devoirs là làm bài tập. Faire les devoirs. Hoặc là đi chợ. Faire les courses. Những từ đó nó rất là thông thường trong đời sống sinh hoạt hàng ngày, cần thiết cho trình độ A1. Để chúng ta đọc lại nhé. Một là dùng với mạo từ xác định. Cô đọc lại và cô sẽ chuyển những cái câu đó sang thể phủ định. Ví dụ, je fais le ménage. Và với câu phủ định vẫn là phủ định thì chúng ta đã biết, thêm ne pas vào là thành câu phủ định. Tôi không làm việc nhà thì tôi sẽ nói je ne fais pas le ménage. Pas le ménage. Je fais le repassage. Je ne fais pas le repassage. Je fais la cuisine. Tôi không làm bếp. Je ne fais pas la cuisine. Tôi rửa chén. Je fais la vaisselle. Tôi không rửa chén. Je ne fais pas la vaisselle. Tôi giặt đồ. Je fais la lessive. Je ne fais pas la lessive. Nãy ví dụ cô đã cho với Lê này. Cô đọc lại. Je fais les devoirs. Cô làm bài. Tôi không làm bài. Je ne fais pas les devoirs. Có từ đi chợ nữa không? Je fais les courses. Tôi không đi chợ. Je ne fais pas les courses. Tóm lại cho được một. Câu phủ định vẫn giữ lơ là lệ. Nếu mà câu khẳng định là lơ là lệ. Thì tôi sang cái phần 2. Các bạn phải lưu ý một tí. Phần 2 thì chúng ta sẽ tìm ví dụ với lại mạo từ không xác định. Mạo từ không xác định thì em biết rồi. Có un này, có une này, có để là số nhiều nhé. Chừng nào anh làm một thì em nói un. Nếu tôi làm một cái bánh, je fais un gâteau. Tôi đi thực tập, je fais un stage. Tôi tạo ra một cái ngạc nhiên, je fais une surprise. Je fais une surprise. Je fais une pizza. Tôi làm một cái bánh pizza. Đọc là pizza trong tiếng Pháp nha. Đừng đọc pizza, đọc như vậy sai. Un và une và số nhiều là đề. Chúng ta tìm ví dụ với đề nhé. Je fais des voyages. Tôi làm những cái chuyến du lịch. Je fais des excursions. Excursion là tôi đi dã ngoại. Dã ngoại theo kiểu Việt Nam mình là sáng đi chiều về, đi những cái trung tâm giải trí, thể thao gì đó. Hoặc là tôi đi bộ. Je fais des promenades. Hoặc là tôi học tiếng Pháp thì tôi có tiến bộ.
thì em nói je fais des progrès. Cái điểm 2 của cô sẽ không phải là như điểm 1 pas le, pas la, pas les. Nhưng cái điểm 2 của cô em phải ghi rõ là pas de cho câu phủ định. Tôi sẽ đọc câu khẳng định và câu phủ định liền theo nhé. Je fais un gâteau. Je ne fais pas de gâteau. Tôi không có làm bánh. Je fais un stage. Không có thực tập. Je ne fais pas de stage. Pas de. Mặc từ không xác định. Une de. Câu phủ định là pas de. Tôi là tạo ra một cái ngạc nhiên. Je fais une surprise. Câu khẳng định. Je ne fais pas de surprise. Je fais une pizza. Tôi không có làm bánh pizza. Je ne fais pas de pizza. Je fais des voyages. Mở từ D trong câu khẳng định. Thì câu phủ định sẽ là pas de. Je ne fais pas de voyage. Je fais des excursions. Je ne fais pas d'excursion. Pas de D apostrophe vì excursion bắt đầu bằng ngữ âm. Je ne fais pas d'excursion. Je fais des promenades. Tôi đi dạo. Je ne fais pas de promenade. Tôi tiến bộ. Je fais des progrès. Tôi không tiến bộ. Je ne fais pas de progrès. Voilà. Và tiếp tục trong cái điểm 2 của cô, chúng ta sẽ dùng với cái article là partitif. Đó, tiếng Việt co lại, co cái gì? Đây chúng ta dùng cái động từ faire và với giới từ de. Cho nên nếu mà sau cái động từ faire de mà đi với một cái danh từ giống de là faire de le thì Tây lại không dùng. Tây dùng du. Không, Tây không dùng de le mà Tây dùng du. Cho nên ví dụ như là faire de cộng với tất cả những cái gì có vẻ như là kỹ năng, như là khả năng biết làm cái gì đó. Đơn giản tôi cho ví dụ như là tôi chơi bóng bàn. Em phải nói je fais du ping pong. Câu phủ định cũng sẽ là pas de. Je ne fais pas de ping pong. Tôi không có chơi bóng bàn. Quần vợt. Je fais du tennis. Tôi không chơi quần vợt. Je ne fais pas de tennis. Je fais du jogging. Đôi khi người Pháp cũng chấp nhận những cái từ tiếng Anh đơn giản, dùng cho nó nhanh nó tiện, nhưng mà không được khuyến khích. Je fais du jogging. Đi bộ. Je ne fais pas de jogging. Je fais du jardinage. Tôi làm vườn. Je ne fais pas de jardinage. Tôi cho em cái từ bricolage. Bricolage là chúng ta giải thích thôi, cái từ Việt Nam là khó tìm. Bricolage là chúng ta sửa chữa vật dụng trong nhà, hay là chúng ta sửa cái gì cho cha, cho mẹ, cho anh, cho chị trong gia đình. Mỗi khi em nói về những cái sở thích của em lúc rảnh rỗi thì em có thể nói em sửa cái này, sửa cái kia trong nhà. Nó có cả tính nhân văn trong cái chuyện chúng ta giúp đỡ gia đình. Ta đọc nhé. Je fais du bricolage. Je fais du bricolage. Tôi không có sửa chữa đồ trong nhà. Je ne fais pas de bricolage. Khi là sửa chữa hay cũng như là chúng ta thiết lập những cái kệ hay là đóng cái ghế, bricolage, cái máy
lốc nhỏ nhỏ, bricolage. Ở nước Pháp thì để mà nam, con trai, đàn ông thì 10 người, 9 người biết sửa đồ trong nhà. Tại sao vậy? Vì bên Pháp thì nhân công rất là đắt. Việt Nam ta có cái lợi là chúng ta hỏng cái gì ta gọi thợ, bên Pháp thì không nhé. Cho nên cái từ bricolage nó cũng là một cái gì từ trong cái văn hóa sống của người Pháp. Còn nếu như các em làm cái động từ, các em làm cái công việc thiện nguyện thì cô đưa cái danh từ volontariat. Tôi làm công tác thiện nguyện. Cái này là có một cái công việc có tính cách xã hội. Khi chúng ta nói về sở thích của chúng ta, khi chúng ta rảnh thì chúng ta làm gì, thấy không? Nào, je fais du volontariat. Volontaire, cái tính từ volontaire là tình nguyện, cho nên volontariat là tình nguyện. Tôi làm công tác tình nguyện. Je fais du volontariat. Tôi không làm công tác thiện nguyện thì tôi nói je ne fais pas de volontariat. A2, B1, chúng ta sẽ tiến tới cái chuyện này. Faire du bénévolat là làm công tác từ thiện hay là làm việc không trả lương. Je fais du bénévolat. Tôi không làm công tác từ thiện thì anh sẽ nói je ne fais pas de bénévolat. Cái công việc, cái kỹ năng đó là về chẳng hạn như các bạn chơi nhạc thì anh nói je fais du piano, tôi chơi dương cầm. Je ne fais pas de piano. Je fais du violon. Je ne fais pas de violon. Tôi học tiếng Pháp thì cũng là một cái kỹ năng thì em có thể dùng từ faire de, coi lại de lơ tê không nói thì nói du. Je fais du français. Có học tiếng Pháp đó, cái thân mà câu phủ định je ne fais pas de français. Có học tiếng Anh de L apostrophe vì tiếng Anh bắt đầu bằng chữ A. Je fais de l'anglais. Câu phủ định tôi không học tiếng Anh. Je ne fais pas d'anglais. Tôi cho nếu mà chúng ta faire de cộng với một cái tên từ giống cái thì không có gì hết cả. Đặt xuống faire de la. Marcher là cũng là đi bộ. Tôi đi bộ cũng có thành ngữ. Faire de la marche. Tôi đi bộ. Ngược lại vẫn là pas de. Je ne fais pas de marche. Bơi này. Je fais de la natation. Nager là bơi, thấy không? Là có động từ. Nager vẫn đã có danh từ natation. Tôi không bơi. Je ne fais pas de natation. Tôi tập thể dục. Je fais de la gymnastique. Tôi không tập thể dục. Je ne fais pas de gymnastique. Tôi học tiếng Anh. Je fais de l'anglais. Je ne fais pas d'anglais. Tôi tập võ thuật. Je fais des arts martiaux. Je ne fais pas d'arts martiaux. Hay là chúng ta lưu ý là gì? Với từ du nha, là sự co, cái việc co của cái. Cái từ de le và faire du. Đó là những cái cách dùng của A1. Với A2 thì em có thể có những cái cách dùng khó hơn một tí.
trong những cái liên động từ. Ví dụ như là liên động từ là gì? Là locution verbale, có nghĩa là một cái động từ nó được cấu tạo bởi 2 hay 3 chữ, một câu gọi là liên động từ, locution verbale. Ví dụ như chúng ta dùng với giới từ A nhé. Với giới từ A thì em có faire appel à, đến nhờ đến ai, kêu gọi đến ai. Faire peur à, làm cho ai đó sợ. Faire peur à. Chúng ta có liên động từ faire peine à quelqu'un, nghĩa là làm cho ai buồn. Chúng ta cũng có cái giới từ de. Mình liên động từ dùng cái giới từ de, nhớ là ví dụ như là faire semblant de, nghĩa là làm bộ như là faire semblant de. Chúng ta có faire preuve de, nghĩa là tự thể hiện ra mình, tự thể hiện mình. Thì avec, giới từ avec thì em có faire connaissance avec, nghĩa là làm quen với ai. Những cái liên động từ không giới từ cũng có nhiều. Faire ami, ami, cái từ thân mật như vậy. Và chúng ta có cái động từ như là động từ sans faire, pardon, sans faire, S apostrophe E-N, sans faire. Sans faire có nghĩa là lo lắng, có nghĩa là bận tâm. Ví dụ như là ne t'en fais pas. Động từ sans faire và ta chia temps présent thì sẽ là ne t'en fais pas, bạn đừng lo, bạn đừng bận tâm. Chia với vous thì chúng ta sẽ có là ne vous en faites pas, bạn đừng lo. Thành ngữ thì nhiều. Như cô nói không sao đâu thì cô sẽ dùng cái động từ faire ở thể phụ định. Thể phụ định cũng phải ne pas, như đây cô sẽ dùng ne rien. Không sao đâu. Chúng ta mới học là ça ne fait rien, là không sao đâu. Như vậy là cô dặn nhé, trong quá trình các bạn học, nếu mà thấy xuất hiện thêm những cái thành ngữ dùng với faire thì chúng ta sẽ bổ sung trong cái danh sách của chúng ta. Tất nhiên thành ngữ thì rất là nhiều. Ví dụ như làm giường thì có nói faire le lit, je fais le lit. Có nấu cơm, thay vì nói je cuisine thì ta nói je fais le repas. Le repas là bữa ăn, tay cũng chấp nhận. Đi rửa ráy, rửa mặt, rửa tay, rửa chân thì cũng nói là faire la toilette. Je fais ma toilette. Có một cái động từ, liên động từ cũng thấy là cái gì? Trốn học. Je fais l'école buissonnière. Buisson là cái bụi, trừ vào bụi thì người khác người ta gọi là trốn học. Ta đọc lại je fais l'école buissonnière. Thế vì em nói em học dược, em nói je fais la pharmacie. Cái câu thân không có một cái thành ngữ nữa là gì? Je fais la pluie et le beau temps. La pluie là trời mưa, le beau temps là trời đẹp. Faire la pluie et le beau temps có nghĩa là tự ý muốn làm gì thì làm, chuyên quyền. Je fais la pluie et le beau temps. Voilà. Trong cái phần A1 thì các bạn học A1, các bạn ôn lại cái phần A1 ở trên. Rồi với cái cách dùng cô bổ sung cho A2 thì các bạn học thêm từ vựng một tí. Những cái văn bản này cô có nhé.
Những văn bản này nó nằm được trong cái phần document trang 46 nhé, cho A1. Còn nếu như các bạn nào không học với cô mà có xem video của cô, cứ nhắn tin, cô sẵn sàng cô gửi cho qua Messenger. Merci, au revoir. Cảm ơn các em, xin chào các em. Je quitte la réunion.